Xin chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Nhân dịp khoảnh khắc giao thừa để bước sang năm Nhâm Dần 2022 đã cận kề, mình xin thay mặt PAG Team chúc các bạn và gia đình một năm mới may mắn, vui vẻ, bình an và hạnh phúc. Bạn nào vẫn còn đang ngồi trên ghế nhà trường thì sẽ học hành tấn tới, còn bạn nào đang đi làm thì sẽ làm ăn phát đạt. Bên cạnh đó, bọn mình cũng xin cảm ơn các bạn đã luôn bên cạnh và ủng hộ PAG Center trong suốt một năm vừa qua. Một lần nữa, xin được cảm ơn và chúc mừng năm mới. Tết là một dịp vô cùng quan trọng trong năm. Trong những ngày này, chữ may mắn dường như là cặp chữ được chú ý nhất vì mọi người có quan niệm rằng đầu năm may mắn thì cả năm cũng sẽ may mắn. Bên cạnh những câu chúc thì lì xì cũng chính là một hành động mà chúng ta mang đến sự may mắn cho người khác. Đồng thời, khi nhận được những phong bao đỏ, đó cũng là lúc chúng ta nhận được sự may mắn. PAG Center bọn mình cũng mong muốn được nhận những sự may mắn đó, nên link nhận lì xì bọn mình để ở dưới phần mô tả nhé. Sự may mắn chắc chắn cũng tồn tại trong thế giới Pokemon. Thậm chí, một số Pokemon còn được cho là sẽ mang lại sự may mắn cho con người. Chính vì vậy, nhân dịp năm mới, bọn mình sẽ lì xì cho các bạn bằng video này. Tổng hợp 6 Pokemon tượng trưng cho sự may mắn. Vì sao chỉ là top 6? Vì số 6 tiếng Hán là lục, đọc giống lộc, nên các bạn chuẩn bị đón lộc đi nhé. Hy vọng các bạn sẽ để lại cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Pokemon đầu tiên bọn mình muốn đề cập là Meo, Pokemon của vùng đất Kanto. Nhìn vào ngoại hình của Meo là chúng ta đã dễ dàng cảm nhận được sự may mắn rồi, nhất là trong khoảng tiền tài. Vì trên đỉnh trán của Pokemon này sẽ luôn có một đồng tiền vàng. Theo một số thông tin bọn mình tìm hiểu được, thì đồng tiền trên trán của Meo là đồng tiền vàng Koban từ thời Edo của Nhật. Và theo giá trị ở thời điểm hiện tại, mỗi đồng tiền Koban sẽ có giá khoảng 1 Ryo. Và mỗi Ryo sẽ tương đương với 0,04 USD. Một con số không quá lớn, nhưng Meo lại có khả năng tự tạo ra thêm các đồng tiền vàng đó bằng chiêu thức Payday, nên dù có giá trị thấp thì tích tiểu cũng sẽ thành đại. Cứ kiên nhẫn thì chủ nhân của Meo cũng sẽ sớm phát tài thôi. Mà thật ra thì đó là về lý thuyết, chứ sự thật thì chúng ta có Team Rocket cũng sở hữu Meo, nhưng hơn 20 năm rồi vẫn nằm trong top những nhân vật nghèo nhất thế giới anime. Thực chất, Pokemon Meo được xây dựng dựa theo Maneki Neko của Nhật Bản. Maneki Neko là một loại tượng có hình dạng của một chú mèo đang ngồi bằng hai chân sau, một hoặc hai chân trước đưa lên cao để thực hiện động tác vẫy gọi người khác tiến gần đến phía mình. Bức tượng mèo này cũng sẽ có một đồng tiền vàng. Đôi khi, đồng tiền đó sẽ được chú mèo đeo trên cổ hoặc là được giữ bằng một chân trước. Ngày nay, những Maneki Neko còn trở nên thú vị hơn khi chân trước dùng để vẫy gọi của bức tượng còn có thể hoạt động. Maneki Neko thường được đặt ở những chỗ hướng ra cửa ra vào của các cửa tiệm, nhà hàng và các dịch vụ kinh doanh khác. Với hành động vẫy gọi và luôn sở hữu đồng tiền vàng như vậy, bức tượng được cho là sẽ thu hút khách hàng, giúp công việc kinh doanh trở nên tốt hơn, qua đó mang lại tiền tài cho chủ nhân. Không chỉ ở Nhật, Maneki Neko hiện tại đã được xuất hiện ở rất nhiều nơi, đặc biệt là khu vực châu Á, vì người ta rất kỳ vọng vào sự may mắn mà chú mèo này có thể mang đến cho họ. Chính vì vậy, không thể phủ nhận rằng Meo là một trong những Pokemon tượng trưng cho sự may mắn được. Chỉ có điều, chúng ta vẫn đang chờ đợi xem liệu sự may mắn đó từ Meo có thể linh nghiệm lên Team Rocket hay không. Nhưng phải công nhận là sau hơn 20 năm mà vẫn được xuất hiện trên anime thì cũng là điều gì đó may mắn rồi các bạn nhỉ. Tiếp theo vẫn sẽ là một Pokemon của vùng đất Kanto, đó là Chansey. Được biết, Chansey cực kỳ quý hiếm trong tự nhiên, nên riêng việc có thể gặp được một Chansey hoang dã đã là một điều gì đó được xem là may mắn rồi. Chansey là một Pokemon rất vui vẻ và thân thiện. Pokemon này luôn muốn lan tỏa nguồn năng lượng tích cực đó đến với mọi người xung quanh. Vì vậy, nếu bạn sở hữu được một Chansey, Pokemon này sẽ luôn mang lại niềm vui và sự hạnh phúc cho cuộc sống của bạn. Mà khi bạn đã cảm thấy cuộc sống này luôn vui tươi, thì chắc chắn bạn đã là một người may mắn. Và sẽ còn may mắn hơn nữa nếu như bạn được Chansey tặng cho quả trứng của Pokemon này. Trứng Chansey là một nguyên liệu nấu ăn rất cao cấp
nhờ có hàm lượng dinh dưỡng cao. Nếu Chansey càng chăm sóc và yêu thương quả trứng của mình càng nhiều, thì chất lượng của quả trứng đó sẽ càng được tăng cao. Các món ăn được chế biến từ trứng của Chansey sẽ giúp người ăn khỏe mạnh, tinh thần thoải mái và còn cảm thấy đâu đó hương vị của sự hạnh phúc. Và cũng chính vì những điều đặc biệt đó mà trứng của Chansey đang bị khai thác một cách quá mức, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến số lượng Chansey trong thế giới Pokemon. Đây cũng chính là lý do vì sao mà Chansey lại cực kỳ quý hiếm trong tự nhiên ở thời điểm hiện tại. Nói vòng vo nãy giờ về những lý do vì sao Chansey lại được cho là mang lại sự may mắn, nhưng cũng không thể bằng lý do sau đây. Nếu các bạn chưa biết, tên tiếng Nhật của Chansey được phiên âm đọc là Lucky, dịch từ tiếng Anh ra có nghĩa là sự may mắn. Một Pokemon mà được chính nhà sản xuất đặt cho cái tên là may mắn như thế, thì ai còn dám cãi rằng Chansey không phải là Pokemon mang lại sự may mắn nữa chứ? Tiện thể nhắc về những quả trứng của Chansey, thì sau đây chúng ta sẽ đến với một Pokemon trứng khác, đó là Togepi, Pokemon được tìm thấy lần đầu tiên ở vùng đất Johto. Theo Pokédex của Pokemon Crystal và Pokemon Shield, Togepi đã được khẳng định là biểu tượng của sự may mắn. Đặc biệt, người ta cho rằng nếu một người nào đó có thể làm cho một Togepi đang ngủ đứng dậy, tất nhiên khi đứng dậy thì Togepi vẫn phải còn đang ngủ, thì người đó sẽ nhận được sự may mắn rất lớn. Thì người ta đang ngủ mà dựng đầu người ta dậy, không bị ăn chửi hay ăn đập thì cũng công nhận là may mắn thật. Nói chung là Pokédex ghi vậy thì mình biết vậy, chứ thật sự thì mình cũng không hiểu vì sao Togepi lại được xem là biểu tượng của sự may mắn. Đồng thời thì tại sao việc làm cho một Togepi đang ngủ đứng dậy lại đem lại may mắn? Liệu có sự liên quan nào đến truyền thuyết hay văn hóa của Nhật không? Bạn nào có biết thông tin liên quan đến những thắc mắc đó có thể chia sẻ cho mọi người cùng biết ở phần bình luận bên dưới nhé. Cũng giống với Pokemon trứng Chansey ở trên, Pokemon trứng Togepi này cũng có khả năng mang lại sự hạnh phúc cho người đối xử tốt với Togepi. Loài Pokemon này được cho là có khả năng chứa đựng những sự tử tế, sự vui vẻ, những nguồn năng lượng tích cực mà người khác mang đến cho chúng trong vỏ trứng, rồi sau đó chuyển hóa những điều đó thành sự hạnh phúc cũng như là lời cầu chúc may mắn để gửi đến những người mà Togepi yêu quý. Tức là sự may mắn sẽ không tự động đến với những người sở hữu Togepi. Họ sẽ phải có quá trình chăm sóc và yêu thương Pokemon này để một ngày nào đó nhận lại được sự may mắn. Nhưng điều này thì cũng dễ xảy ra thôi, vì ai mà lại không yêu quý và chăm sóc tận tình cho một Pokemon vô cùng dễ thương và đáng yêu như Togepi được chứ. Trong game, Togepi còn sở hữu cả một ability ẩn là Super Luck. Nghe thôi đã thấy sự may mắn ngập tràn xung quanh Pokemon này rồi. Nhưng đừng hiểu lầm là Pokemon nào sở hữu ability Super Luck đều sẽ mang lại may mắn nhé. Bởi vì Honchkrow cũng sở hữu ability này, và chú quả đen thì thường không đem lại sự may mắn cho chủ nhân lắm. Nếu không tin thì các bạn cứ hỏi Paul thì các bạn sẽ biết. Tiếp đến sẽ là Phượng Hoàng Bất Tử Ho-Oh, Pokemon huyền thoại của vùng đất Johto. Nếu một ngày bạn nhìn thấy được một Pokemon huyền thoại quý hiếm thì chắc chắn đó là một ngày may mắn với bạn. Và nếu bạn là người có một trái tim thuần khiết, hay nói thẳng ra là nếu bạn là người được Ho-Oh chọn và lụm được một cọng lông của Pokemon huyền thoại này thì xin chúc mừng, bạn sẽ được ban cho phước lành và sự may mắn đến suốt đời. Tất nhiên là bạn sẽ phải luôn giữ trái tim của mình trong sáng và thuần khiết như khi gặp Ho-Oh để phước lành đó luôn linh nghiệm. Minh chứng sống hùng hồn nhất cho sự may mắn mà Ho-Oh mang lại chính là nhân vật chính trong loạt phim anime của Pokemon, Ash Ketchum đến từ Pallet Town. Ngày đầu tiên bắt đầu cuộc hành trình trở thành nhà huấn luyện Pokemon mạnh nhất, Ash dậy trễ, hết Pokemon khởi đầu để chọn, được tặng cho một con chuột điện không thích bóng và không nghe lời, bị đàn Spearow và Fearow dí chạy sấp mặt giống như những bạn giờ này mà vẫn còn phải chạy deadline cho kịp ăn Tết. Vậy mà chỉ cần gặp Ho-Oh và lút được một cái lông chim thôi thì cuộc đời của Ash bắt đầu sang trang. Từ đó, cậu có được siêu sức mạnh, siêu sức bền, siêu hấp dẫn, khả năng trường sinh bất lão, trẻ mãi không già vì hơn 20 năm rồi mà vẫn như thằng bé 10 tuổi. Con chuột điện không thích bóng thì trở thành kẻ sát thần số 1 thế giới. Nói chung, cứ phải gọi là phất lên như diều gặp gió. Chỉ hơi thiếu may mắn một chút là cũng đánh qua bao nhiêu cái giải rồi mà chỉ mới vô địch được một cái giải ao làng. Có thể nói là sự yếu kém của Ash chắc đã ao trình sự may mắn mà Ho-Oh đã ban cho cậu. Nói chung, lại gặp được Ho-Oh thì auto may mắn. Tiếp theo sẽ là một cái tên khá bất ngờ, đó là Snorunt, Pokemon thuộc Pokédex của vùng đất Hoenn.
Bản thân mình cũng cảm thấy khó tin khi đọc được những thông tin cho rằng Snorunt cũng là một Pokemon đem lại may mắn, vì từ trước tới giờ khi nhắc đến Snorunt và gia đình nhà Pokemon này, chúng ta thường nghe về những điều liên quan đến các linh hồn hay yêu quái trong bão tuyết. Bản thân Snorunt cũng được xây dựng dựa trên truyền thuyết về Yukinko, là con của hồn ma tuyết Yuki-onna, hình tượng mà Froslass, dạng tiến hóa của Snorunt dựa vào. Vì vậy mà những câu chuyện xung quanh gia đình Pokemon này thường rất đáng sợ. Tuy nhiên, trong Pokédex của Pokemon Platinum và một số thế hệ sau này có nói là một số Snorunt sẽ tụ họp lại và sống hòa thuận dưới những chiếc lá khổng lồ. Điều này khiến nhiều người tin rằng Snorunt còn được tạo ra từ truyền thuyết về tộc người tí hon Koropokuru. Theo những câu chuyện đến từ phía Bắc Nhật Bản, tộc người tí hon này thường sống dưới những chiếc lá của cây Butterbur. Họ rất nhanh nhẹn, tài giỏi, tốt bụng và luôn chia sẻ tài nguyên hay thực phẩm cho những tộc người xung quanh. Tuy nhiên, vì là những người tí hon nên tộc người Koropokuru cũng phải tự bảo vệ mình bằng cách chỉ mang hàng hóa đến cho tộc người khác trong đêm rồi biến mất. Gần như không ai có thể nhìn thấy được tộc người tí hon này. Vì vậy, những người sáng ra mà thấy có thực phẩm hay hàng hóa ngay trước cửa thì chẳng khác gì là những người may mắn được tộc người Koropokuru lựa chọn để lì xì. Ngày nay, ở các vùng phía Bắc Nhật Bản, các bức tượng về tộc người Koropokuru cũng đã được bày bán như là một món quà lưu niệm mang lại sự may mắn. Vì vậy, dù cho xung quanh Snorunt đa số là những câu chuyện không hay và đáng sợ, nhưng chỉ nhờ có một chút sự liên quan đến tộc người tí hon Koropokuru, Snorunt cũng bỗng được xếp vào nhóm các Pokemon tượng trưng cho sự may mắn. Và Pokemon cuối cùng bọn mình muốn nhắc đến trong video này sẽ là Jirachi, Pokemon huyền ảo của vùng đất Hoenn. Đỉnh cao của sự may mắn là gì? Theo mình, đó là chúng ta có thể ước gì được nấy. Và với danh xưng là vị thần điều ước, Jirachi chính là Pokemon có thể đưa sự may mắn của chúng ta lên đỉnh của chóp. Sự thật thì Jirachi có một số hạn chế trong khả năng thực hiện các điều ước. Pokemon huyền ảo này không có khả năng tạo ra hay tác động vào được một sự vật. Jirachi chỉ đơn giản là dịch chuyển những thứ mà người cầu nguyện mong muốn đến với họ mà thôi. Ví dụ, bạn muốn có một cây kẹo, Jirachi sẽ dịch chuyển cây kẹo đó từ cửa hàng bán kẹo đến cho bạn. Bạn có được cây kẹo và may mắn thoát khỏi tội danh chôn chĩa. Nhưng nếu bạn ước có được crush của bạn, Jirachi chỉ có thể dịch chuyển crush đến trước mặt bạn, còn việc bạn có thể chinh phục trái tim của crush được hay không thì hoàn toàn phụ thuộc vào bạn. Lưu ý, đặc biệt nghiêm cấm các bạn ước rằng mình sẽ có trái tim của crush. Hậu quả sẽ khó lường lắm đấy. Jirachi sẽ luôn có một giấc ngủ kéo dài 1000 năm, và mỗi lần tỉnh giấc, Pokemon huyền ảo này cũng chỉ hoạt động trong vòng 7 ngày. Jirachi cũng chỉ thực hiện điều ước cho những ai mà vị thần này xem là bạn, nên tất nhiên, ai mà có thể gặp được Jirachi và lại vừa được vị thần này chấp nhận ban cho điều ước thì quả thật là quá may mắn. Trong manga, Jirachi sẽ thực hiện điều ước được viết lên chiếc thẻ điều ước màu xanh ở xung quanh đầu Pokemon này. Jirachi chỉ có 3 chiếc thẻ như vậy, nên trong manga, người may mắn chỉ có thể ước được 3 lần. Con số này trong anime thì có vẻ là vô tận, vì cứ nói cho Jirachi là được chứ không cần phải viết lên đâu cả. Còn trong game thì vì không viết được cũng chẳng nói được, nên sẽ chẳng có điều ước nào được thực hiện đâu các bạn à. Và đó là 6 Pokemon tượng trưng cho sự may mắn, được cho là sẽ mang lại sự may mắn cho những người xung quanh hoặc là chủ nhân của chúng. Tuy không có Jirachi, nhưng bọn mình cũng xin chúc các bạn trong năm mới sẽ cầu được ước thấy, ước gì được nấy và gặp nhiều may mắn. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video vui vẻ và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới trong năm Nhâm Dần 2022. Và một lần nữa, xin được chúc mừng năm mới.